Thì đây mình cũng xin chào tất cả các bạn, chào tất cả anh em trên trang mạng. Thì mình thì tên thật của mình là Nguyễn Trung Trực, còn kênh cái kênh YouTube của mình là Sưu Tầm Cuộc Sống. Thì hôm nay mình gặp đây những anh em ở đây thì cũng có hỏi mình về việc liên quan đến Võ Hoàng Yên. Thì mình là ở cùng quê với Võ Hoàng Yên, cho nên là những anh em cũng có muốn hỏi thăm về phần Võ Hoàng Yên. Thì giờ xin mời các em cứ muốn hỏi điều gì cứ hỏi. Từ hôm bữa anh trong cái buổi họp của bà Nguyễn Phương Hằng á, thì anh có đứng lên anh đứng lên anh muốn là có lời thách đấu với Võ Hoàng Yên. Thì anh có thể nói rõ hơn về cái vấn đề thách đấu, mục đích là mình muốn nổi tiếng hay là mình để mình như thế nào để cho khán giả hiểu hơn anh Trực. Thì anh cũng xin thưa với mấy anh em, xin thưa với các bạn á, thì cái việc mình lên đó mình thách đấu không phải là mình muốn mình nổi tiếng. tại vì mình biết một cái tay nghề của một cái người làm thầy thuốc thì không thể nào mà đi thách đấu để thi đó, trừ ra cái cuộc thi đó là cuộc thi để lấy cái bằng cấp thì mới là bước vào cuộc thi đó. Còn mình lên thách đấu để làm gì? Trong cái ý nghĩa riêng của mình nó khác. Thứ nhất là về cái tư cách của Hoàng Yên để trị bệnh cho bà con, thì nó có một cái lương lẹo ở trong đó. Mình muốn vạch trần cho bà con biết cái lương lẹo đó. Tại vì Hoàng Yên á, mình biết là nó đánh giá từ những nhà khoa học, nhà tâm lý, là nó đánh giá về cái bề trên của mấy ổng suy nghĩ, mấy ổng rút kinh nghiệm đó. Nhưng mà cú lòn của nó ở dưới, nó chơi chiêu lòn, cái đó là nó chơi dùng cái ma thuật nó và cái kỹ xảo của nó thôi, chứ không phải là nó trị bệnh gì được. Mình bảo đảm thằng Yên nó không có trị được những cái bệnh đó. Cho nên mình muốn vạch trần cho mọi người biết đó. Nhưng mà bây giờ thời buổi này thì mình biết là thằng Yên nó cũng không sử dụng gì được. Thì thôi sẵn đây mình sẽ phân tích ra cho các bạn để các bạn sẽ gẫm lại, mà các bạn sẽ kinh nghiệm về cái phương thức của nó làm đó. Và các bạn hãy gẫm từ một cái chi tiết, tại sao nó chỉ câm điếc mà bên trong phòng đó bước ra ngoài rồi không thể nói chuyện được, về nhà không nói chuyện được, là các bạn nên để ý. Nhưng những bạn mà chuyên về cái phần công nghệ đó thì các bạn biết trong cái video đó nó đã là gì trong đó rồi đó. Cho nên là cái cài đặt video nó hai chiều vẫn được nha các bạn. Cho nên là cái kỹ xảo của nó nằm ở trong phần đó thôi. Chứ còn các bạn gẫm đi, trị bệnh tại đó nói được, bước ra khỏi phòng nói không được. Đó là nó dùng những cái chiêu thức thôi. Nó là một cái. Còn cái thứ hai đó là lợi dụng những cái người mà cái tâm lý của cha mẹ. Một đứa con câm điếc thì người ta xót xa. Trước tiên đó thì người ta lúc nào cũng kêu con cái là đếm 1, 2, 3 nó, hoặc là niệm Phật. Người ta tin vào cái Phật Pháp, nó thường dạy con niệm Phật. Cho nên là thằng Yên nó chỉ đánh những cái tâm lý đó mà nó sử dụng thôi. Đó là những chiêu thức của nó. Chứ còn nếu mà sự thật thì mình bảo đảm thằng Yên sẽ không trị được những cái bệnh đó. Nó chỉ lừa, nó qua mặt mọi người. Trong khi đó là mọi người cứ tập trung vào cái việc nó đang làm, mà cái kỹ xảo của nó bên ngoài thì các bạn không biết. Tại vì mình đã phát hiện nó. Vì sao mình biết trong cái video đó? Tại vì mình có xem là lúc trước nó đi ra tới nước ngoài nó trị đó. Thì một cái video đó là nó vấn giải ha. Khi mà nó đưa vô cái người mà quay phim đó, đợt đó là cũng có cái tò mò. Cho nên là quay ngay chân cái video là mình thấy cái tay nó đẩy lên đẩy xuống khi mà cái người bệnh người ta phát ngôn ra đó. Cho nên là người bệnh mà phát ngôn ra đó là nhìn vào cái miệng của thằng Yên nó, rồi đưa cái video lên, nó đẩy lên đẩy xuống. Mình nói rồi, cái chiêu này là trừ ra chỉ có cài con chip mới làm được, chứ không cài con chip thì không bao giờ mà đẩy lên đẩy xuống rồi bó cái video này bó lại giải lại làm gì đó. Cho nên đó là một cái kỹ xảo của nó. Còn cái thứ hai mà nó kéo dò đó, mình nói cho các bạn mà gẫm lại, nếu như mà bước ra cái cuộc thi có ban giám khảo đàng hoàng
mình không cần thiết phải trị bệnh gì hết, mà mình chỉ đứng ra đó, thằng Yên nó đưa ra một cái dụng cụ nào của nó, mình mời ban giám khảo thu hồi cái dụng cụ đó, và kiểm định lại, thì thằng Yên nó sẽ không làm gì được. Mà mình biết bây giờ thằng Yên nó không sợ chị Hằng mà nó vẫn sợ mình. Nó tại vì những cái lệch của nó là mình đã phát hiện được, nhưng mà nói lên đây rồi nó sẽ trở mặt với mình cũng vẫn được. Nó tại vì thằng Yên nó, mình ở quê nó mà mình biết, mình là anh em bên vợ nó chứ, nhưng mà tới đầu ông phố ông sơ rồi, nói chung là ở sớm thôi, xa lắm rồi, mình vẫn hiểu mà. Dạ. Bây giờ anh có thể phân tích rõ là cái vấn đề mà cái thoát vị địa điểm cũng như là cái chân lệch á, thì anh có thể giải thích để cho khán giả hiểu cái chiêu trò của ông dùng như thế nào để cho che mắt mọi người không? Cái chiêu thức mà thoát vị địa điểm mà giật cái giò mà nó kéo ra đó, thì mình bảo đảm với các bạn ngồi không, các bạn làm cũng được nữa, chứ không cần thiết có ai kéo. Trừ ra kéo giò ra được là bị cái người bình thường, rồi bị cái tay biến là kéo giò mình nó mới chỉnh sửa cái giò được. Còn cái người mà đã là bị là nói chung là nó từ nhỏ tới lớn nó, thì cái đường gân nó đã rút rồi thì đâu có kéo được ra mà tới 3 phân đâu. Tại vì cái đoạn này á, mình cũng có cho người chú ở xóm xem, rồi người chú ở xóm mới nói á, không lẽ thằng Yên nó tài dữ vậy mày đó. Rồi coi xong á, thì mình cũng phân tích ra cho cái chú ở xóm biết là mình nói không phải thằng Yên nó làm mà có người khác làm. Tại vì các bạn mình nói rồi các bạn sẽ để ý lại, trong khi thằng Yên mà nó bước vào nó điều trị bệnh là cái giọng khác, còn bình thường bên ngoài là nó nói chuyện giọng khác, chứ không phải là như bình thường của nó. Cho nên là nó có hai cái giọng, nó sử dụng cái chiêu thức của nó là hai cái giọng. Cho nên là trong khi vào trị bệnh rồi là có nghĩa là cũng như không phải là thằng Yên nói chuyện mà nó dùng cái kỹ xảo của nó thôi. Còn bình thường nó nói cái giọng khác, mà nó khi mà nó vào trị bệnh rồi là nó nói giọng khác. Còn nó kéo cái giò đó bắt mình nói luôn, mấy bạn ngồi ẹo cái đít một cái là giò cao thấp rồi, mấy bạn cứ ngồi ẹo đi, ai làm cũng được hết trơn. Tại vì nó đánh cái tâm lý mà, khi nó ngồi ở đít, lính nó ở đằng này đẩy vô kéo ra, đẩy vô kéo ra, thì lo quay video ở đây, lo quay ngay chân cái giò đó, cái giò mà ở đít này nó ẹo đó. Nó đơn giản thôi, không có gì đâu, cái việc phải té xe rồi nó rút cái giò còn kéo ra được, cái điều đó là tin tưởng. Nó bị tai nạn này thì kéo ra được, còn cái này nó đã là nói chung là nó cái gân nó rút từ nhỏ mà, cái bẩm sinh rồi đâu thể nào kéo ra được, mà nó dùng cái chiêu đó thôi. Chủ yếu ẹo thôi, là ẹo đít cái là cái giò nó mấy phân rồi, mình muốn cho giò mấy phân lại giò mấy phân. Nhưng mà rồi anh có thể giải thích là cái lúc mà tại sao mà cái người mà đi không được, mà sao tự nhiên ở đó đi được mà sao về là đi không được, là có cái như thế nào mà đi được ta? Cái đó thì mình cũng nói luôn, lỡ rồi bây giờ đã là cái việc bây giờ nó quá phơi bày rồi, mình sẽ nói lại cho các bạn biết và các bạn có kinh nghiệm. Trong khi chai dầu của thằng Yên nó dùng nó có chiêu thức trong chai dầu đó. Cho nên mình vì sao mình phải đòi cái cuộc thi là để chỉ về cái xương khớp nhức mỏi, là mình biết cái chiêu thức đó của thằng Yên. Khi mà mình nói ra đây luôn thì từ đây mình biết là Yên nó không còn thể nào chữa trị được đó. Và mình nói ra cái này để phòng ngừa cho về sau những ai mà thấy trị bệnh đó, về mà chai dầu này thoa bóp kiểu này đó, thì nên nhớ trong chai dầu nó pha có gì, nó pha cái loại là nói chung là chai dầu nóng đó, nó pha lại hai loại vô trong đó nữa. Có đó nghĩa là cái thuốc giảm đau và cái thuốc tê. Khi mà nó dọng vô xương sườn, xương sống người ta, rồi thêm cái khớp đầu gối, nó dọng vô rồi cái thuốc nó thấm, cái chân lông nó nở ra ha, nó dỗ chân lông nó nở ra thì cái thuốc nó thấm vô thì người ta vừa giảm đau mà vừa tê nữa. Nó trong khi đó là người ta không nghe đau nhiều, mà về nhà rồi thì cái máu bầm nó sẽ tụ lại, bắt đầu phải đau nặng lên. Nó có bao nhiêu thôi chứ không có cái bệnh nó không có trị được bệnh gì hết. Cái tài của nó là chỉ cái tài ảo của nó thôi, nó qua lợi bà con thôi, chứ còn cái việc trị bệnh là mình bảo đảm luôn. Còn nếu mà nói chung là nó bây giờ Yên có tức, Yên có xem những cái đoạn video này, hay là anh em của Yên có xem đoạn video này, thì nói sự thật ra cũng đừng có trách mình, tại vì cái nhân quả thì phải chịu, nghiệp phải trả thôi chứ đừng có mà trách. Tại vì mình nó chỉ đứng vào cái chân lý, mình lấy cái công bằng cho xã hội, chứ mình không binh ai mà mình không ghét bỏ ai.
Làm sai thì phải chịu. Cái nhân quả nó đã từng là nói về cái luật nhân quả đó, nhưng mà nó đã làm sai, tại vì nó đi con đường đó là Phật dạy á, hãy tìm lấy cái không mà có, còn nó đi ngược về lợi bên tà đạo thì nó tìm cái có mà không. Cho nên nhìn thấy nó trị bệnh nhưng mà nó không có trị được, nó chỉ qua cái phần ảo của nó thôi. Nó cũng như là mình nói rồi thêm mà bà con biết thêm nữa cũng như Sơn Đông nó siết đó, thường mà chặt đầu thì mình đứng ở dưới này mình thấy là chặt đầu, nhưng mà leo lên trên nóc nhà mà dòm xuống, những cái nhà tầng đầu cao ở trên dòm xuống mình thấy đâu có đâu. Đó là cái ảo thuật của nó thôi, nó làm cho qua mắt, còn cái này nó làm qua mắt bà con thôi chứ đâu phải trị bệnh gì. Nói chung là nhìn ở bên ngoài, còn mà ảo giác nó chuyên qua cái màn hình, qua màn hình nó đã khác nữa rồi. Đúng rồi, qua màn hình thì trong những anh em, tất cả anh em YouTuber và tất cả những cái người mà nhà báo đã quay cái đoạn video đó thì chỉ có tập trung ngay đó thôi, chứ còn cái xung quanh một bên thì đâu biết được cái là gì đó. Cho nên đó là một cái kỹ xảo của nó thôi chứ chẳng qua là không có gì hết. Còn trường hợp mà những người hiện giờ là người ta bị đau lưng hay là thấp khớp gì mà vô chữa cứ gõ vô, bây giờ người ta đau nhất người ta không chữa được, cái nói trường hợp này đó là sợ như thế nào? Cái đó thì mình cũng nói luôn về cái xương khớp thì tất cả các cơ động mạch của những anh chị em mà đau nhức mỏi về xương khớp mà khó đó, có người thì voi đóng khớp xương nó có, rồi tất cả các mạch mà đầu tiên mà không có dùng cái công lực hoặc là dùng tay mình để mình massage, mình co bóp, mình thông cơ mạch trước mà nhảy vô mà làm gì thì cái đó hoàn toàn có hậu quả gì sao đó. Tại vì cái cơ mạch của mình nó nằm đủ thứ mà động mạnh quá thì nó cũng không được đó. Cho nên là cũng như những cái lão tiền bối, bây giờ mình nói hết các bạn nghĩ lại đi, những lão tiền bối mà nhận những người mà biết võ đó đã là tiền bối rồi, ta đánh đâu có mạnh đâu, ta chỉ cần đánh ngay cái nguyệt nhẹ thôi đó, ngay cái nguyệt nhẹ thôi đó, thì nó sẽ sụi tay sụi chân rồi cử động không được đó, đâu cần thiết. Cho nên thằng Yên á, nó nằm thì cái phần thằng Yên nó biết võ thôi là một, bên cái nguyệt đạo nó cũng biết, cho nên nó dùng tất cả những cái nguyệt đạo đó, cũng như là nó khỏ trên đầu trên trán người ta nè, nó mờ mắt rồi đó, nó dùng ngay cái nguyệt đạo ha. Cái nguyệt đạo đó là nó dùng nó khỏ, chai dầu nóng nó chế vô nó khỏ, nó là ngay cái nguyệt nó phải phù lên. Cũng như bây giờ các bạn thử, bây giờ con chuột nè, nó các bạn bóp ngay cái nguyệt con chuột nó phù lên liền, nó cái vuốt xuống cái chuột nó chuột cơ bắp của mình nó sẽ chịp xuống. Rồi cái này cho em cắt em hỏi cái này ha, thì nếu mà ông Yên á mà ông có nghề trong nghề võ thì chắc chắn là nói ông sẽ biết nguyệt đúng không? Nhưng mà em nghe một cái người này chuyên về võ, người ta đã phân tích những cái chiêu mà thí dụ như chiêu trò mà vỗ lỗ tay gì có thể là bể ba banh bằng nhĩ người ta, chứ tại sao mà cái đó là gọi là chiêu thức để chữa bệnh được? Và bấm nguyệt cũng là đúng để cho sáng mắt, nhưng mà khi mà ông chĩa cái này là có khả năng là mù. Nên nếu mà trong nghề võ, tại vì cái người đó có liên hệ nói là cái chiêu thức ổng á, ổng tán cái lỗ tay người ta như vậy là có thể là lũng banh bằng nhĩ luôn, chứ không phải là bình thường đâu. Chứ dưới bắp hầu nè là người ta nói nếu mà trong nghề võ là người ta nhìn là hư hết cái bộ phận này luôn, chứ đâu nghe được, phá hủy luôn á. Đúng rồi. Yeah. Thì trong các nguyệt đạo đó thì những anh em mà những lão tiền bối nào võ là người ta biết liền, người ta nhìn đâu biết. Ta chỉ cần chỉ ngón tay vào cái nguyệt đạo thôi thì nó sẽ cử động rồi. Còn nói về cái chị câm điếc á thì mình nói ở đây hết cho các bạn biết luôn. Thì trong cái việc mình học, mình biết là mình học từ tâm đó, có nghĩa là mình có một cơ duyên với một vị Đức Phật để truyền dạy cho mình đó. Cho nên mình thuốc của mình bảo đảm được là mình trị cái bệnh đó hết đó. Mình chỉ dùng tất cả những cái liều thuốc nam mà trị cây cỏ thôi đó, những cái vật dụng mình ăn nữa mà trị vẫn được cái bệnh, nó không ảnh hưởng gì. Và những cái phương thuốc mình điều trị đó là khoa học người ta kiểm nghiệm được. Còn về cái câm điếc đó là chỉ những cái mạch đó trị về cái lãng tai thôi, chứ không phải trị câm điếc bẩm sinh được. Thì trong cái cơ thể con người của mình đó là cái nguyệt thính nó nằm bên trong, mà nếu như á, những người nào mà học về bên đó mà cái ngón tay nhỏ thì chị á, nó mau lẹ. Tại vì cái nguyệt thính nó nằm vòng tròn ở trong tuốt bên trong cái lỗ tai mình nè. Nhưng mà phải biết cái cách này nữa.
ấn vào đó rồi phải xây nam là 7 vòng, nữ 9 vòng mới nông cái huyệt thính đó cho nó rộng ra, mà dùng dỗ này đó là mình chỉ dỗ nhẹ, dỗ thông thôi, chứ không phải là dỗ mà tới quay video mà nghe ở ngoài bóp kiểu đó. Dỗ là hư não, động não luôn á, chứ không phải là luôn. ảnh hưởng não luôn á. Cho nên thằng Yên nó cũng vẫn biết cái huyệt thính nằm ở đâu, cho nên nó dùng vào cái lỗ tai là đúng là huyệt thính nằm trong lỗ tai, nhưng mà phải quay vòng, đút ngón tay vô đây rồi phải sấy cho nó là 7 vòng là nam, nữ là 9 vòng, tại vì huyệt thính của nữ nó cứng hơn cái huyệt thính của nam đó. Cho nên là cái phần đó là Nghiên nó làm đúng, nhưng mà nó dỗ người ta quá, có thể là động tới não người ta đó. Bởi vì có nhầm người về phải thay đổi tâm trí luôn đó. Có người về giết người ta đâu chịu đâu có nổi, tại vì bình thường mà nếu mình dỗ vô đây thì nó nông cái đầu, tại vì cái hơi nó bồng cái lỗ tai mình, nó dỗ đưa cái hơi vô, nó đẩy cái công lực vô, cái đó người ta dỗ là chỉ cần dỗ nhẹ thôi, nó dỗ mà đẩy công lực thôi, chứ còn mà trị cái kiểu đó cái người bệnh nhúc nhích thôi thì cái huyệt thính đó nó đảo liền. Nó phải để cho người bệnh nó im thì cái huyệt thính đó nó mới nằm im, rồi mới lấy ngón tay sấy, có nghĩa là mình nông ra cho những cái người mà lãng tai, chứ còn câm điếc bẩm sinh thì vô phương. Câm điếc bẩm sinh mà đưa vô trong bệnh viện mà đưa vô cái phòng mà ta mở lên tới 1000W mới nghe đó thì rồi đâu phương thức nào mà điều trị được đó. Cho nên là những cái người lãng tai thôi cho nên là nó dựa vào cái phương thức đó mà nó đi qua mặt bà con thôi, chứ không có gì đâu. Thì anh còn cái gì mà chia sẻ để mà cho khán giả hiểu hơn nữa không? Nói chung thì bây giờ anh em hỏi gì thì mình biết về phần nào thì mình nói về phần đó thôi, nhưng mình không có, nói chung là mình không có nói về Yên nó nhiều đó, mình chỉ biết cái phần nào mình nói phần đó. Tại vì nói chung thì sự thật thì ba mấy năm mà mình cũng đâu gặp Yên, tuy gần ở sớm chứ ba mấy năm đâu gặp. Nói chung bây giờ mình đặt mình một người hàng xóm thì anh có lời nào muốn gửi đến ông Võ Hoàng Yên không? Nói chung thì anh cũng không có, tại vì cái tâm trí của ông Yên bây giờ nó không có nghe lời ai khuyên giải gì được đâu, mình bảo đảm, cho nên mình gửi lời với nó thì chẳng qua là cũng là vô ích thôi. Nó thức tỉnh hay không là cái việc làm của nó thôi, chứ còn tự tâm nó biết. Tại vì nó cũng học đạo, nó cũng biết bên đạo mà nó, nhưng nó toàn là đi đối ngược lại, nó theo Mai Dương chứ nó không theo bên đường Phật dài, cho nên mình không có đường lối nào để mình khuyên giảng nó làm gì.